Hello mọi người, hôm nay là tập mới của Phương Brut nha. Và hôm nay em sẽ dẫn mọi người đi một cái chỗ rất là trời, rất là mê. Thì dạo gần đây là mình rất là ghiền mấy cái kiểu nước hoa niche á, kiểu dạng như là càng local, càng ít người biết là mình càng thấy cuốn. Trời, thì mình nói chuyện với ChatGPT mỗi ngày mà. Xong rồi nó gợi ý cho mình là có một dòng nước hoa tên là Perfume Sattery. Chưa nghe cái tên đó bao giờ luôn, nhưng mà đọc cái vibe cái làm kiểu như là trời, mình phải đi liền, mình muốn đi liền. Thì Perfume Sattery là một dòng nước hoa niche ở Nhật do một cô perfumer tên là Satoru Osawa sáng lập. Thì điều đặc biệt ở mấy cái mùi ở đây á, là nó lấy cảm hứng từ những nghề truyền thống của Nhật Bản, giống như là hương trầm nè, trà đạo nè và cắm hoa đồ á. Kiểu nó rất là nhẹ nhàng, elegant mà cũng rất là sâu sắc á mọi người. Thì mình đọc sơ là mình cảm thấy như là wow, mình phải đi. Cái chỗ này á, nó không có nằm ở trong mall mà nó kiểu nó như là một trong cái private department á, nên là hơi khó tìm nha. Mình phải bấm chuông thì người ta mới xuống mở cửa cho mình nữa. Cái không gian ở bên trong thì cái kiểu nó private á, tư vấn một nên là không có cái kiểu lượng thử lung tung. Nhưng mà được cái á, là người ta cũng nhiệt tình, lịch sự chứ cũng kiên nhẫn với mình. Trước khi mình tới đây là mình cũng có tìm hiểu trước sơ sơ về vài mùi rồi. Thì ở đây có một cái mùi cũng khá là nổi tiếng, nó tên là không biết đọc đúng không nữa, nhưng mà nó tên là Hyoge. Thì mùi này lấy cảm hứng từ matcha và tinh hồng wabi sabi của Nhật. Kiểu như là mình nghe nói cái kiểu nó thanh mát đặc trưng của Nhật Bản. Thì mình có thử và nó bất ngờ là vị ở trên giấy thì cái mùi nó rất là xanh mát, cái kiểu giống như là trà non mà mới được vò xong rồi còn ẩm á. Nhưng mà khi mà lên da mình á thì nó lại ngọt hơn hẳn luôn, chứ không phải là kiểu ngọt vanilla rõ ràng đâu, mà nó kiểu nó matcha latte mà nó không có đường á, mà cái nó lỡ bỏ thêm nhiều sữa á. Ý là nó lạ nha, nó rất là Nhật. Lúc đầu nó thiệt luôn là cũng tăng á, cũng định mua, nhưng mà cho đến khi mình thử những cái mùi khác nữa, mình thử gần hết luôn, xong rồi mình lọc lại được vài mùi, và trong đó có một cái mùi nó tên là Nobiyaka. Nghe cái tên nghe đã ha. Cái mùi mở đầu là rực, cái mùi kiểu cái ly plum wine á, xong rồi chua ngọt nhẹ nè, rồi sau đó là nó sẽ có vào một cái lớp floral, xong rồi cái kiểu iris, cái kiểu musk, mình không biết diễn tả sao đâu, nhưng mà nó không có nặng nề lắm. Có tất cả dạng mùi luôn, như mùi gỗ, mùi ngọt, đường, nhiều thứ lắm. Nhưng có một cái mùi mà mình thấy khá dễ dùng cho tất cả những các mùa luôn, đó chính là iris home. Thì nghe cái tên là nghe cái tưởng nó sẽ là nghiêm túc xong rồi đứng đắn ha, nhưng mà khi lên da mình thì cũng khá là nhẹ nhàng. Ôi trời đất ơi, xin lỗi mọi người nha, đi chơi gầm. Thì cái mùi này á, mở đầu là nó hơi mát với lại citrus một xíu, là cái nó kiểu cam chanh á, xong rồi nó chuyển dần sang iris, gọi là phấn miệng, nó như là cái mùi hoa rồi đó, sạch sẽ, gọi là cái mùi nó sạch sẽ như là mình mặc áo sơ mi trắng và mới ủi mọi người. Mà lên da mình nha, không bị ngọt luôn, giữ đúng cái vibe thanh lịch elegant đó, nhẹ nhàng mà vẫn giữ cái độ sâu của gỗ và cái khúc xạ cuối nha. Có xạ khúc cuối, cái mùi kiểu gỗ khúc cuối. Thì cái gu mình là vậy á. Hồi trước là mình rất là thích kiểu như là gỗ luôn, nhưng mà dần từ mình thấy là mùa hè mình không nên xài mùi gỗ gắt quá, nên là khi mà mình tìm được cái mùi mà nó vừa hoa vừa gỗ là trời, mình ưng. Mọi người có nghe không? Sao mà tự nhiên thấy ghê vậy? Làm video mà trời gầm quá. Mà trên giấy và da nha là gần như không khác nhau nhiều, mà điều đó là hơi hiếm á. Tại vì đa số mình thử nước hoa là đa số lên da mình là nghe mùi khác liền à. Và chắc chắn là mình đã chốt cái mùi Iris Home rồi, vì mình nghĩ là nó sẽ dễ dùng hơn. Dù là mùi matcha là mình cũng khá là thích đó, nhưng mà mình chưa thấy bản thân mình dùng cái mùi này cho lắm. Mà ở đây là không có tax exempt, cho nên là tại vì ở đây là cái small business nên là không có miễn thuế rồi đó. Nhưng thật ra thì tại vì niche mà, với lại mình thấy những cái trải nghiệm ở đây thì cũng đầy đủ đặc biệt để mình thấy không có vấn đề gì luôn. Mình thì mỗi chuyến đi mình luôn muốn chọn một cái mùi riêng, không cần phải nổi tiếng đâu, nhưng mà việc đó cũng không phải làm quà nữa, nhưng mà để dành cho một kỷ niệm, ký ức đâu đó. Vì mình luôn tin là mùi hương là một trong những cách lưu lại kỷ niệm. Giống như khi mà mình ngửi lại cái mùi đó, mình không chỉ nhớ cái mùi đó, mình nhớ luôn cả ngày hôm đó, ngày ánh sáng, thời tiết và cảm giác lúc đó nữa, trong nguyên cái chuyến đi này luôn. Nên là mình đã chọn cái Perfume Sattery này, vì mình nghĩ cái hãng nước hoa này xứng đáng được nhiều người biết hơn, đặc biệt là cái mùi matcha.
và cái mùi Iris Home mà mình đang xài. Thì cảm ơn mọi người đã cùng đi với mình trên đoạn đường này của Phương Bird, nơi mà mình dừng lại lâu hơn một chút để kể cho mọi người nghe kỹ hơn về những nơi mà mình thật sự thích và muốn mọi người biết tới. Và hẹn mọi người ở chặng tiếp theo nha. Cảm ơn mọi người.